Một lớp học nghèo năm 1798 lại viết lại cả sách giáo khoa của châu Âu. Ở Stan, Thụy Sĩ, Johann Henrik Pestalozzi gom những đứa trẻ mồ côi sau chiến tranh. Trong căn phòng gỗ đơn sơ, ông khẳng định trẻ em không phải là cái bình rỗng để rót chữ, mà chính là trung tâm của giáo dục. Hãy tưởng tượng bàn ghế siêu vẹo nhưng ánh mắt trẻ thì sáng rực. Từ lớp học đó, triết lý đối sang Chicago của John Dewey năm 1899 rồi vọng lại cả từ lời Khổng Tử hơn 2.000 năm trước. Chúng ta sẽ đi qua 3 nhân vật, một Thụy Sĩ, một Mỹ, một Trung Hoa, để xem vì sao trẻ em ở trung tâm, nhưng 4 vòng xung quanh vẫn quyết định. Và ở cuối, một mô hình khoa học sẽ cho thấy 5 yếu tố ấy chiếm tỷ lệ ra sao trong hành trình học tập. Nhìn xa tưởng là lớp học trật tự, nhưng lại thấy bọn trẻ chạy nhốn nháo, bàn tay lấm mực, ánh mắt sáng rực. Tôi mà ngồi đó chắc tưởng mình lạc vào phiên chợ, nhưng chính từ sự hỗn loạn ấy, trẻ em bất ngờ trở thành trung tâm. Sau chiến tranh, những đứa trẻ mồ côi tụ tập trong lớp học tạm bợ mà Pestalozzi dựng lên ở Stan. Ông không bắt học thuộc lòng mà cho hát, lao động, đọc, viết. Nghe thì dối, nhưng chính cảnh ồn ào ấy lại gieo mầm triết lý học bằng óc, tim và tay. Từ Stan, ý tưởng lan sang Thụy Sĩ và Đức, thành khởi đầu cho quan niệm học sinh là trung tâm. Nhưng câu chuyện đâu dừng lại ở đó. Nếu học trò là trung tâm thì ai sẽ là động cơ đẩy con tàu? Chicago 1899, lớp học rộn ràng như một xưởng nhỏ. Những con tay vụng về khâu vải, ổ bánh nở phồng, tấm gỗ kêu lách cách. Nếu thầy cô lúc đó chỉ lo giữ trật tự thì toang rồi. May mà họ trở thành người khơi gợi, nếu không đã là một cảnh sát của lớp học. Năm 1899, John Dewey mô tả lớp học như một xã hội thu nhỏ. Học sinh học qua nấu ăn, khâu vá, làm mộc. Giáo viên không còn đứng bục mà lùi lại, chỉ gợi mở khi trò vấp ngã. Những chi tiết đời thường, chiếc kim, ổ bánh, thanh gỗ trở thành vết khắc trong ký ức học trò cả đời. Vế thứ hai của ngũ giác hiện rõ, thầy cô là động lực, nhưng lớp học đã giống như một xã hội, thì nền đạo đức sẽ xây dựng từ đâu? Nếu giữ lễ nghi Khổng Tử trong kỷ nguyên số liệu có quá cứng nhắc? Có người nói gia đình và xã hội dựng nên nền đạo đức vững chắc, nhưng kẻ khác bảo ép lễ nghĩa nhiều quá thì lớp học thành trại huấn luyện. Vậy điều gì mới thật sự là nền tảng? Khổng Tử coi trọng hiếu kính, quan hệ thầy trò và lễ nghĩa làm gốc xã hội. Đây là vế 4 và 5 của ngũ giác giáo dục. Gia đình là điểm tựa, xã hội là nền tảng. Nhưng hôm nay tranh luận bùng lên. Một phe bảo kỷ luật giúp trò giữ nề nếp, phe khác lại lo gò bó quá thì giết chết sáng tạo. Hai luồng ý kiến song song tồn tại, và câu hỏi còn treo đó: bệ đỡ này là lá chắn bảo vệ hay vòng xiềng trói buộc? Để tìm câu trả lời, ta phải nhìn tới khoa học hiện đại. Ngũ giác giáo dục chỉ vững khi trẻ em thật sự là trung tâm. Từ lớp học nghèo ở Stan đến Chicago 1899 và cả Minh Triết Khổng Tử, tất cả đều chỉ về một hướng. Mùa tựu trường này, khi tiếng trống khai giảng vang lên, hãy thử nhìn quanh, 5 yếu tố ấy trong lớp học của con em mình đang được phân bổ thế nào, và theo một mô hình tổng hợp từ nhiều nguồn nghiên cứu để tham khảo. Ảnh hưởng thường thấy mạnh nhất là từ cá nhân và thầy cô, kế đến là gia đình, rồi nhà trường, cuối cùng là xã hội. Hẹn gặp lại vào thứ 3, 5, 7 với những câu chuyện lịch sử soi sáng hiện tại.